Mến chào quý vị khán giả, tôi là Thanh Thanh. Quý vị đang theo dõi thông tin thời sự tại chính thức Sky News, kênh cập nhật tin tức 24 giờ. Mưa lũ miền Trung, 3 người chết và mất tích, nhiều nơi sạt lở. Do ảnh hưởng của không khí lạnh, nhiều tỉnh thuộc khu vực miền Trung đã xuất hiện tình trạng sạt lở, mưa lốc, nước ngập v.v. Nhiều ngày qua, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh, các tỉnh Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh, Quảng Trị v.v. đã xảy ra tình trạng mưa lớn kéo dài, một số khu vực bị sạt lở, nước ngập ban đường. Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có tổng lượng mưa từ 150 đến 300 mm. Cục bộ có nơi trên 350 mm, từ Bình Định đến Khánh Hòa và Gia Lai, Kon Tum từ 80 đến 150 mm, cục bộ có nơi trên 200 mm. Vì thế tình trạng xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông có nguy cơ cao. Theo dân trí, Thừa Thiên Huế đã xảy ra tình trạng ngập nước gây ách tắc khi nhiều phương tiện như xe máy bị tắt máy khi cố vượt qua dòng nước. Các xe ô tô gầm cao vẫn đang lưu thông được. Khu vực hồ thủy điện Hương Điền có mưa rất to, lượng mưa được đo được ở các trạm dao động từ 200 đến 250 mm. Từ 8 giờ sáng nay ngày 17 tháng 10, hồ thủy điện này đã được lệnh điều tiết qua tràn và tu bin với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến khoảng từ 800 đến 1.000 mét khối trên giây. Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, mưa lũ đã làm hai người đi vớt củi trên sông ở Nghệ An bị lũ cuốn chết, một người ở Quảng Trị bị cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn. Hiện tại có 12 đường giao thông ở các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Quảng Bình, Đắk Lắk v.v. bị sạt lở ngập sâu, gây ách tắc giao thông, 151 nhà ở tỉnh Đắk Lắk bị ngập, phải di dời tạm thời. Bên cạnh đó, từ ngày 16 tháng 10 đến nay, trên địa bàn huyện miền núi Nam Trà My, Quảng Nam đã có mưa to kéo dài liên tục khiến mực nước trên sông, suối trên địa bàn huyện dâng cao, mưa lớn đã làm cho đoạn ngầm sông Trường và nước Oa trên quốc lộ 40B từ huyện Bắc Trà My đến huyện Nam Trà My bị ngập sâu.